chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Văn Long Gaming. Và hôm nay chúng ta sẽ đến với một tựa game, đó chính là Ghost Nest Moa. Tên khá là kỳ dị. Rồi, mình chờ một lúc để game này load nhá. Rồi, continue game. Đây chính là màn hình chờ của Ghost Dead Moa chứ, đọc nhầm. Ghost Dead Moa. Rồi, chúng ta sẽ bắt đầu start game. Phải chờ một chút. Rồi, mình đang nhập được vào game rồi. Rồi, chúng ta sẽ được gì đây? Sẽ được lúc bao ra vậy? Đây chính là giao diện in game màn hóng đây. Game này thì là game nhập vai nha anh em. Rồi, nhập vai và làm nhiệm vụ. Tìm hơi lạc chút. Rồi, story. Ta sẽ luyện một chút nha. Vào sẽ phải luyện đánh cái con này hơi lâu. Rồi xong. Bắt chước là chúng ta sẽ mở cái mình ghép kìa. Cho tôi đánh nha. Chết máu rồi. Chết bố rồi các bạn. Chết bố nó rồi. Rồi chúng ta quay trở lại với cái này. Đang đánh cái này mà. Ô, như vậy level 15 chúng ta mới mở tiếp cái mảnh này. Để chúng ta sẽ đi làm các cái nhiệm vụ dưới này. Level 15 rồi đây. Rồi xong. Đây chúng ta đã mở được cái mảnh aroma này rồi. Unlock. Nhưng mà chúng ta sẽ unlock được con đen này. Con linh thú này. Cho nó sẽ đi theo. Đó.
chính là cái con linh thú mà mình mở được đấy. Dante Nord. Dante Nord. Bot nữa chứ. Dante Nord.
Dante Nord. Dante Nord. Bấm vào cái hình của tụi bạn. Dante Nord. Dante Nord. Cục máu là gì nhỉ? Đố máu. Trận mới gì nào? Dante Nord. Cái này nó cũng đơn giản. Dante Nord. Mét là xong mà có làm gì đâu. Em chết rồi. Dante Nord. Mình sắp chết rồi, mình chết mẹ rồi. Yếu vậy. Rồi. Cái quỷ thì nó mới nâng số 7 lên. Mạnh điện đánh cái thằng kia rồi. Rồi, mà lúc con Pet Arona này, trận cuối cùng này. Nó đánh nó bị quá. Dante Nord. Cầu nó hỗ trợ. Cứ đó. Đâu có đánh được rồi.
mở được nhỉ? Mình cũng chưa hiểu tại sao chưa mở được cái con aroma này. Cay nhỉ? Mình mượn rắn làm sao không mở được? Hay là phải làm cái nhiệm vụ này mới được? Không mở được con này, thế là sao? Phải ấn vào cái nó này ra. Này, chưa thế thôi. Mai mình sẽ làm tiếp cái con Mess Moa này. Xin chào các bạn.